hết bàng hoàng trước những thông tin lan truyền trên mạng xã hội về nghi vấn rút ruột sữa của học sinh. Lực lượng chức năng phường Nhơn Trạch, Đồng Nai đã lập tức nhập cuộc tiến hành xác minh với tinh thần khẩn trương và quyết liệt nhất. Tâm điểm của mọi mũi nhọn đổ dồn thẳng về trường mầm non Bình Minh 2, nơi khởi nguồn của sự việc. Hàng triệu phụ huynh đang chờ đợi một câu trả lời minh bạch, khách quan và đủ sức làm sáng tỏ toàn bộ những nghi vấn đang bao trùm. Công ân vào cuộc vụ cô giáo mầm non mang sữa của học sinh về bán. Trước làn sóng quan tâm đặc biệt của dư luận, quá trình xác minh vụ việc được triển khai khẩn trương nhưng hết sức bài bản. Từng thông tin, từng phản ánh của phụ huynh đều được đối chiếu với chứng cứ nhằm làm rõ bản chất sự việc. Tránh để những đồn đoán và thông tin chưa kiểm chứng tiếp tục lan truyền, gây hoang mang trong cộng đồng. Mấu chốt của vụ việc nằm ở hệ thống camera an ninh của nhà trường. Sau khi trích xuất dữ liệu, toàn bộ diễn biến trong ngày xảy ra sự việc đã được ghi lại khá rõ ràng. Dữ liệu hình ảnh cho thấy một học sinh mới nhập học, được 4 buổi, đã được gia đình đón về sớm lúc 10 không sáng. Trong khoảng thời gian trước đó, trẻ đã được cho uống một hộp sữa vào cữ sáng theo đúng quy trình chăm sóc nội trú. Tuy nhiên, đối với hộp sữa còn lại chưa được sử dụng do trẻ về sớm, cô hát giáo viên trực tiếp phụ trách lớp đã không tiến hành bàn giao lại cho gia đình theo đúng quy định, mà tự ý giữ lại và mang về nhà. Hành vi này dù xét dưới góc độ đạo đức nghề nghiệp hay là quy định quản lý nội bộ đều cấu thành một sự vi phạm nghiêm trọng. Tại buổi làm việc trực tiếp, có sự chứng kiến của đại diện cơ sở và phụ huynh trước những bằng chứng xác đáng CH đã buộc phải lập biên bản và ký nhận toàn bộ hành vi sai phạm của mình về phía đơn vị quản lý trực tiếp. Đứng trước hành vi sai phạm rõ. 10. Ban giám hiệu trường mầm non Bình Minh 2 đã hành động vô cùng quyết đoán, đặt uy tín của cơ sở giáo dục và quyền lợi của học sinh lên trên hết. Không có bất kỳ sự dung túng, bao che hay châm chước nào được đưa ra. Ngay trong ngày, nhà trường đã ra quyết định buộc thôi việc đối với cô Hát, cắt đứt toàn bộ hợp đồng lao động để trừng phạt nghiêm khắc hành vi vi phạm đạo đức nhà giáo. Đại diện nhà trường đã trực tiếp đến gặp gỡ, gửi lời xin lỗi chân thành đến gia đình học sinh và toàn thể phụ huynh trong lớp, đồng thời cam kết bồi thường toàn bộ tài sản thất thoát. Trong thông cáo chính thức được gửi đến các bậc phụ huynh, đại diện nhà trường thẳng thắn, nhìn nhận trách nhiệm với thái độ vô cùng cầu thị. Nhà trường tuyệt đối không dung túng cho hành vi trái đạo đức. Chúng tôi vô cùng tiếc nuối và xin nhận khuyết điểm trong công tác quản lý nhân sự. Đây là bài học xương máu để chúng tôi chấn chỉnh lại toàn bộ hệ thống, để xoa dịu nỗi lo lắng của phụ huynh và khôi phục lại niềm tin vốn đang lung lay dữ dội. Nhà trường đưa ra cam kết mạnh mẽ. Toàn bộ quy trình chăm sóc dinh dưỡng cho trẻ sẽ được siết chặt tuyệt đối. Lịch trình và giờ uống sữa của 100% học sinh sẽ được công khai và đặt dưới sự giám sát trực tiếp của hệ thống camera an ninh để các bậc cha mẹ có thể yên tâm tuyệt đối khi gửi gắm con em mình tới lớp. Dù quyết định xử lý đã được đưa ra và những biện pháp khắc phục đang được triển khai, vụ việc vẫn để lại nhiều trăn trở bởi điều khiến các bậc phụ huynh đầy dứt. Không chỉ là một hộp sữa chưa được sử dụng, mà còn là niềm tin được gửi gắm mỗi ngày khi họ trao con cho nhà trường chăm sóc. Một khi niềm tin ấy bị tổn thương, sẽ cần rất nhiều thời gian cùng những hành động thực chất để có thể khôi phục. Truy vết mạng xã hội phát hiện hàng loạt hộp sữa, còn nguyên tên phụ huynh yêu cầu làm rõ. Sự việc bắt đầu trở nên nghiêm trọng khi một phụ huynh vô tình lướt qua các hội nhóm chuyên mua bán, trao đổi đồ dùng, bỉm sữa và khựng lại trước một bài đăng giáo, bán với lời lẽ vô cùng thản nhiên. Em có ít sữa công thức dành cho bé nha, lấy inbox xem nha. Hộp lớn 7K, hộp nhỏ 6K, lên đơn chiều em ship ạ. Kèm theo dòng trạng thái ấy là hình ảnh hàng loạt lốc sữa đủ các loại thương hiệu quen thuộc dành cho trẻ nhỏ như Vinamilk, Optimum Gold, Dilac Girl Plus. Budalas Ogi được âm nhạc xếp chồng chất bảy biện lộn xộn nhếch nhác ngay dưới nền nhà hoặc là trong các chiếc rổ nhựa cũ kỹ. Tuy nhiên, điều khiến người xem chất lặng là bàng hoàng đến tột độ. Không phải là mức giá rẻ mạt đến khó tin, chỉ từ 6.000 đến 7. Không dây đồng mỗi hộp, mà là những dấu vết không thể chối cãi nằm ngay trên vỏ hộp dưới. Ánh đèn chụp lại rõ mồn một. Những nét chữ viết bằng bút lông dầu, bút nhớ là tên của các bé Coca, Nhã Đan và Mít vân vân. Việc xuất hiện hàng chục loại sữa khác nhau, mỗi loại chỉ lẻ tẻ vài hộp hoặc vài lốc, hoàn toàn không theo bất kỳ một lô hàng đại lý hay là nguồn cung cấp sỉ nào đã nhanh chóng tố cáo bản chất bất thường của sự việc. Đây không phải là hàng tồn kho, cũng không phải là hàng xóm cho tặng, mà là sự gom góp nhặt nhạnh từ nhiều
nguồn gửi gắm khác nhau của các bậc phụ huynh tại trường lớp. Ngay khi hình ảnh những hộp sữa mang tên con trẻ được lan truyền với tốc độ chóng mặt, cộng đồng mạng với tinh thần thám tử tư đã nhanh chóng rà soát khoanh vùng và tìm ra tài khoản Facebook mang tên Phạm Xuyến. Được cho là nhân vật trung gian, người hàng xóm hoặc là mối quen đã nhận số sữa từ giáo viên hát để đứng ra đăng bài giao bán trên không gian mạng. Qua việc kiểm tra lịch sử hoạt động công khai trên trang cá nhân của tài khoản này, cư dân mạng càng thêm sững sờ khi phát hiện tài khoản Phạm Xuyến không phải là lần đầu đăng bán và đã từng nhiều lần thực hiện các bài viết thanh lý sữa công thức phá sẵn. Sữa bột dành cho trẻ nhỏ, rải rác qua nhiều tháng. Các câu chữ giao bán như là em còn ít sữa công thức cho bé, mỗi sản phẩm em chỉ có vài hộp. Những dòng caption này được sử dụng lặp đi lặp lại như một quy trình quen thuộc. Số lượng sản phẩm mỗi lần xuất hiện tuy không quá lớn, nhưng đều đặn cho thấy đây có thể là một hành vi mang tính hệ thống, lặp đi lặp lại nhiều lần, chứ không phải là sự bộc phát ngẫu nhiên nhất thời. Lo sợ các bài viết gốc hình ảnh bằng chứng có thể bị chủ tài khoản xóa sạch để phi tang dấu vết khi sự việc bị phanh phui. Hàng nghìn thành viên trong các hội nhóm bỉm sữa đã đồng loạt chụp màn hình, lưu giữ lại toàn bộ lịch sử giao dịch, bình luận và hình ảnh sản phẩm. Sự việc ngay lập tức trở nên sôi sục trên các diễn đàn giáo dục và nuôi dạy con, kèm theo là hàng vạn bình luận. Nhà tôi cũng vậy, thắc mắc trong đầu ở nhà trước khi đi học có đóng bỉm mới, ba lô để 3 cái bỉm và 2 hộp sữa. Đón con về thì con không mặc bỉm sữa học đường, trường phát rồi, nhưng sữa trong cặp lần nào cũng hết. Tính ra ngày vài hộp tháng là vài thùng. Tích tiểu thành đại đó là sữa chứ chưa nói đến bỉm. Cái này tôi gặp lâu rồi, sữa với bỉm thập cẩm đủ loại. Con cô không bao giờ phải mua sữa với bỉm luôn. Hỏi thì bảo cô suy được thì không phải đóng bỉm, bỉm đó cô mang về. Thực tế giá trị của mỗi hộp sữa chỉ vài chục nghìn đồng. Một chiếc bỉm cũng không quá đắt, nhưng điều khiến nhiều gia đình cảm thấy bị tổn thương lại nằm ở một khía cạnh khác. Đó là niềm tin, là sự yên tâm khi mỗi sáng giao con cho nhà trường. Sau khi vụ việc lan truyền, nhiều phụ huynh cho biết là họ bắt đầu nhớ lại những buổi chiều đón con trong tình trạng đói lả, vừa về đến nhà đã đòi ăn ngay. Có người kể rằng mỗi lần hỏi câu trả lời họ nhận được là con đã uống hết sữa trên lớp. Những ký ức tưởng như là bình thường ấy bỗng trở thành những dấu hỏi lớn. Đến thời điểm hiện tại, nguồn gốc của số sữa trong các bài đăng cũng như là các nghi vấn liên quan vẫn cần phải được cơ quan chức năng xác minh và kết luận. Tuy nhiên, chỉ riêng việc những hộp sữa mang tên trẻ nhỏ xuất hiện trong các bài giao bán giá rẻ đã đủ để tạo nên một làn sóng tranh luận mạnh mẽ trên các diễn đàn. Công an làm rõ clip cô giáo bật khóc sau vụ mang sữa của trẻ về nhà là sản phẩm của ai giữa lúc tâm bão dư luận vẫn đang sục sôi. Cộng đồng mạng chưa hết bàng hoàng trước những nghi vấn bớt xén sữa của học sinh. Một làn sóng nhiễu loạn mới lại được tiếp tục châm ngòi trên không gian mạng. Sự kết hợp giữa tâm lý phẫn nộ của đám đông và lòng tham câu view trục lợi từ cái tài khoản mạng xã hội vô lương tâm đã đẩy sự việc đi chệch hoàn toàn khỏi quỹ đạo pháp luật, biến một vụ việc vi phạm đơn lẻ thành một vở kịch truyền thông độc hại. Chỉ ít ngày sau khi thông tin vụ việc được đăng tải trên các nền tảng mạng xã hội lớn như là Facebook và TikTok, bỗng xuất hiện rầm rộ một đoạn clip ngắn được chia sẻ với tốc độ chóng mặt. Video này nhanh chóng thu hút hàng triệu lượt xem, hàng chục nghìn lượt tương tác và chia sẻ chỉ trong vài giờ ngắn ngủi. Nhờ dòng tiêu đề cực, giật gân kích động, cô giáo ở trường mầm non Bình Minh 2 lấy sữa của phụ huynh gửi cho con, đem lên mạng bán khóc khi làm khịt mũi việc với công an và đoạn tin nhắn xin phụ huynh bỏ qua vụ việc. Được đăng tải bởi một tài khoản mang tên là Ai theo dòng sự kiện. Đoạn clip ghi lại cảnh một người phụ nữ mặc trang phục bình thường, đầu tóc rũ rượi, bật khóc nức nở, ôm mặt tỏ vẻ vô cùng hối hận và liên tục van xin sự tha thứ ngay tại trụ sở làm việc. Hình ảnh đầy cảm xúc này ngay lập tức thổi bùng lên một làn sóng phẫn nộ mới. Nhiều người xem vì quá bức xúc trước hành vi ban đầu đã không ngần ngại để lại những lời lẽ cay nghiệt thóa mạ, đồng thời tiếp tục nhấn nút chia sẻ đoạn clip đi khắp các diễn đàn lớn nhỏ với tâm lý phải cho người này thân bại danh liệt. Khởi tố đi cho đi tò mò 15. Còn nhiều cô giáo như vậy lắm trên xã hội này. Không phải cứ sai lên xin lỗi là ok. Nó ăn cả của trẻ con thì chịu rồi. Mong đợi cơ chế pháp luật căng thẳng xử lý vấn đề này. Về mặt pháp lý không nên dung túng và chấp nhận hành vi này. Còn về tình người thì bỏ qua được thì bỏ qua. Nhưng cá nhân tôi không bao giờ bỏ qua. Thế nhưng đằng sau những thước phim được nhào nặn, tình vi ấy lại là một sự thật hoàn toàn trái ngược. Ngay khi nắm bắt được thông tin về đoạn clip
đang gây náo loạn dư luận. Lực lượng công an phường Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã lập tức vào cuộc xác minh, kiểm tra kỹ thuật và đưa ra tuyên bố bác bỏ hoàn toàn tính xác thực của video này. Trước tình hình trật tự thông tin trên không gian mạng bị móp méo nghiêm trọng, đại diện công an phường Nhân Trạch chính thức khẳng định đoạn clip ghi lại cảnh cô giáo mầm non bật khóc, lóc, xin tha thứ hoàn toàn là sản phẩm do công nghệ trí tuệ nhân tạo AI tạo dựng cắt ghép và gian dựng tinh vi, nhằm mục đích câu tương tác thu hút người xem và cố tình dẫn dắt thao túng tâm lý dư luận. Quá trình điều tra thực tế, cơ quan chức năng đã làm rõ nhân vật xuất hiện với hình ảnh khóc lóc trong video hoàn toàn không phải là giáo viên hát, người có hành vi mang sữa của trẻ về nhà. Trái lại, người có gương mặt xuất hiện trong đoạn clip bị cắt ghép ấy thực chất là một đồng chí lãnh đạo thuộc Phòng Văn hóa Xã hội của Ủy ban Nhân dân phường Nhân Trạch. Trong lúc xuống cơ sở trực tiếp phối hợp làm việc giải quyết vụ việc, trước tác động tiêu cực lan rộng của đoạn clip giả mạo, cùng hàng loạt những thông tin thất thiệt chưa được kiểm chứng, lực lượng công an đã phát đi những lời cảnh báo vô cùng cứng rắn, mang tính chất răn đe mạnh mẽ đối với cộng đồng mạng. Cá nhân có hành vi vi phạm đạo đức nghề nghiệp sẽ phải chịu trách nhiệm hoàn toàn trước pháp luật. Tuy nhiên, người dân tuyệt đối không được tiếp tay cho cái ác bằng cách phát tán tin giả. Chúng tôi đề nghị người dùng mạng xã hội chủ động báo cáo các clip bài viết giả mạo trên Facebook, TikTok, kiên quyết không chia sẻ, bình luận hay bày tỏ cảm xúc đối với các nội dung sai sự thật, đồng thời phải gỡ bỏ ngay lập tức nếu trước đó đã vô tình đăng tải. Vụ việc khép lại với bài học đắt giá về đạo đức nghề giáo, sự nghiêm khắc trong quản lý và trên hết là bài học xương máu về văn hóa, ứng xử trên không gian mạng. Khi pháp luật đã thượng tôn, mọi chiêu trò bẩn thỉu từ thế giới ảo cho đến đời thực đều sẽ phải trả giá bằng những bản án nghiêm nhất.